Ngay lúc này, trong lúc bạn đang xem video này, có một cầu thủ đang chuẩn bị hành lý đáp máy bay tới Barcelona. Một cầu thủ vừa vô địch World Cup, một cầu thủ vừa giành quả bóng vàng giải đấu, và cũng là người mà cách đây một tháng còn được đồn là sắp gia nhập Real Madrid. Rodri, đội trưởng tuyển Tây Ban Nha vô địch thế giới, người mà chính Real Madrid đã theo đuổi từ nhiều tháng trước, nhưng cuối cùng lại chọn quay lưng để bắt tay với đối thủ không đội trời chung, Barcelona. Đó chưa phải là tất cả. Cùng lúc đó, Jose Mourinho đã chính thức ngồi vào ghế nóng Bernabeu. Manchester City bước vào mùa giải đầu tiên sau một thập kỷ không còn Pep Guardiola trên đường biên. Ba đại gia châu Âu, ba cơn địa chấn và tất cả đang xảy ra trong cùng một mùa hè. Nếu bạn theo dõi tin chuyển nhượng vài tuần qua, hẳn bạn còn nhớ kịch bản ban đầu. Real Madrid được cho là ứng viên số 1 cho chữ ký của Rodri. Nhưng bóng đá luôn có cách làm người ta bất ngờ. Sau khi Frenkie de Jong dính chấn thương dây chằng đầu gối phải trong màu áo tuyển Hà Lan tại World Cup, một chấn thương khiến anh phải điều trị bảo tồn và vắng mặt nhiều tháng, Barcelona lập tức xác định Rodri là mảnh ghép thay thế lý tưởng cho khoảng trống tuyến giữa. Và điều bất ngờ là Real Madrid dù đã đàm phán với người đại diện Rodri từ trước đó cả tháng, lại chần chừ không đạt được tiến triển. Barcelona thì ngược lại, họ hành động cực nhanh. Theo nhiều nguồn tin đáng tin cậy bao gồm Fabrizio Romano, Matteo Moretto và ESPN, chính các đồng đội tuyển Tây Ban Nha của Rodri, những người vừa cùng anh vô địch World Cup, đã trực tiếp thuyết phục anh chọn Camp Nou thay vì Bernabeu. Rodri đã đồng ý các điều khoản cá nhân với Barcelona. Hai câu lạc bộ đang trong giai đoạn chốt phí chuyển nhượng, với mức giá được đồn đoán dao động quanh 50 đến 70 triệu euro. Và theo một số nguồn tin, Rodri thậm chí có thể có mặt tại Barcelona ngay trong hôm nay. Hãy hình dung cảm giác của Real Madrid lúc này. Họ vừa trải qua một mùa hè tái thiết rầm rộ dưới thời Mourinho, mang về Konate, Cucurella, Dumfries, Bernardo Silva. Nhưng ở đúng vị trí họ cần nhất, một tiền vệ phòng ngự đẳng cấp thế giới, đối thủ không đội trời chung lại vừa cướp mất người mà chính họ theo đuổi trước tiên. Còn với Manchester City, câu chuyện lại mang một sắc thái khác hẳn. Đây không chỉ là chuyện mất một cầu thủ, đây là chuyện mất trụ cột cuối cùng của kỷ nguyên Pep Guardiola, ngay trong mùa giải đầu tiên không còn Pep. Sau đúng 10 năm, Manchester City chính thức bước vào một mùa giải không có Pep Guardiola trên băng ghế huấn luyện. Người được chọn kế nhiệm là Enzo Maresca, cái tên không hề xa lạ với Etihad. Maresca từng là trợ lý của Pep trong mùa giải ăn ba lịch sử 2022-23 trước khi rời đi dẫn dắt Leicester rồi Chelsea. Việc City chọn đúng người học trò cũ của Pep để kế thừa cho thấy rõ một điều. Họ muốn giữ lại DNA lối chơi đã làm nên cả một triều đại, nhưng đồng thời cần một gương mặt đủ bản lĩnh để không trở thành cái bóng của người tiền nhiệm. Và ngay từ đầu mùa hè, City đã chứng minh họ không hề có ý định giảm tốc. Họ đã chi khoảng 116 triệu bảng để mang về tiền vệ Elliot Anderson từ Nottingham Forest, một trong những bản hợp đồng đắt giá nhất mùa hè này ở Premier League. Họ cũng đang chạy đua với thời gian để hoàn tất vụ Ayoub Bouadi, tài năng trẻ người Morocco từ Lille, với mức phí có thể lên tới 85 triệu bảng, biến cậu thành thiếu niên đắt giá nhất lịch sử bóng đá nếu thương vụ hoàn tất. Thông điệp rất rõ ràng, Man City không phòng thủ trước sự ra đi của Pep, họ đang tấn công thị trường chuyển nhượng. Nhưng giờ đây, với việc Rodri gần như chắc chắn rời đi, bài toán của Maresca lập tức trở nên cấp bách hơn nhiều. Và cái tên được nhắc tới nhiều nhất để lấp khoảng trống ấy chính là Enzo Fernandez. Tiền vệ người Argentina, nhà vô địch World Cup, đang được Man City theo đuổi ráo riết, phần lớn nhờ mối quan hệ cũ giữa anh và Maresca từ thời còn ở Chelsea. Nhưng đây là thương vụ không hề dễ dàng. Chelsea định giá Enzo Fernandez ở mức 116 đến 120 triệu bảng. Và theo nhiều nguồn tin, họ chưa sẵn sàng hạ giá cho một đối thủ cạnh tranh trực tiếp danh hiệu. Nói cách khác, nếu Rodri chính thức rời Etihad trong vài ngày tới, cuộc đua Enzo Fernandez gần như chắc chắn sẽ được đẩy nhanh. Và đó có thể là bản hợp đồng phá kỷ lục chuyển nhượng của Manchester City. Câu hỏi đặt ra là, Maresca có thể xây dựng một đế chế mới hay chỉ đang cố giữ một cỗ máy đã vận hành trơn tru suốt một thập kỷ, giờ thiếu đi người vẽ ra bản thiết kế? Trong khi Man City đang tìm người thay thế Rodri, thì ở Catalonia, đội bóng vừa giành được anh cũng đang phải đối mặt với một bài toán không kém phần đau đầu. Barcelona đã chính thức xác nhận Frenkie de Jong bị đứt một phần dây chằng bên trong đầu gối phải, chấn thương anh mang về sau khi thi đấu trọn vẹn cho tuyển Hà Lan tại World Cup. Câu lạc bộ quyết định điều trị bảo tồn, không phẫu thuật, nhưng xác nhận anh sẽ vắng mặt ngay từ đầu mùa giải mới và có thể phải nghỉ tới vài tháng. Đây là một cú sốc lớn với Hansi Flick,
De Jong là một trong những trụ cột kiểm soát bóng quan trọng nhất trong hệ thống của ông. Nhưng chính khoảng trống ấy lại trở thành cánh cửa để Barcelona hành động chớp nhoáng trên thị trường chuyển nhượng. Và như đã nói ở phần đầu, họ đã nắm lấy cơ hội đó theo cách quyết liệt nhất có thể, vượt mặt chính Real Madrid để giành lấy Rodri. Nhưng có Rodri không đồng nghĩa với việc mọi thứ tự động trở nên hoàn hảo. Tuyến giữa Barcelona vốn đã đông đúc, Pedri là trung tâm sáng tạo không thể thay thế, Gavi đang trở lại phong độ đỉnh cao sau chấn thương. Bên cạnh đó là khoảng không gian của các cầu thủ trẻ cần phát triển. Vậy Flick sẽ sắp xếp thế nào? Rodri mang tới đẳng cấp thế giới, kinh nghiệm vô địch và khả năng kiểm soát nhịp độ trận đấu. Những thứ Barcelona đang thiếu nếu muốn cạnh tranh sòng phẳng ở Champions League, nơi họ chưa vô địch kể từ năm 2015. Gã khổng lồ xứ Catalan đang đặt cược lớn, nhưng ở Madrid có một người khác đang đặt cược còn lớn hơn thế. Đặt cược cả sự nghiệp huấn luyện của chính mình. 13 năm sau ngày rời Bernabeu trong tranh cãi, Jose Mourinho đã chính thức trở lại làm huấn luyện viên trưởng Real Madrid. Ông ký hợp đồng 3 năm có hiệu lực đến tháng 6 năm 2029 và chính thức bắt đầu công việc từ ngày 13 tháng 7, đúng ngày đội bóng khởi động tiền mùa giải. Sự trở lại này không phải ngẫu nhiên, nó gắn liền với cuộc tái đắc cử của chủ tịch Florentino Perez, người từng cam kết đưa Mourinho trở lại như một phần trong chiến dịch tranh cử của mình, cùng với lời hứa mang về Ibrahima Konate và Denzel Dumfries. Và Real Madrid đã hành động đúng như những gì được hứa hẹn. Konate, Dumfries, Marc Cucurella, Bernardo Silva, Yan Diomande, tất cả đã có mặt. Nhưng điều khiến câu chuyện Mourinho đặc biệt hơn hẳn không nằm ở những cái tên ông có trong tay, mà nằm ở việc ông tiếp quản một đội hình đã cực kỳ mạnh và phải biến sức mạnh ấy thành danh hiệu ngay lập tức. Không có thời gian cho một dự án giải hơi. Ông không trở lại để xây từ số 0. Ông trở lại để đứng trước áp lực của một đội hình không còn chỗ cho lời bào chữa. Vẫn giống như mọi lần Mourinho xuất hiện, những câu chuyện về kỷ luật thép cũng bắt đầu rò rỉ ra ngoài. Giờ giấc tập luyện nghiêm ngặt, quy trình hồi phục chặt chẽ, cầu thủ và nhân viên cùng ăn tại một bàn. Những chi tiết ấy khiến người hâm mộ dễ dàng nhận ra bóng dáng quen thuộc của người đặc biệt trong từng hành động của ông. Nếu Mourinho kết hợp được tính tổ chức từng làm nên tên tuổi ông với sức mạnh cá nhân của dàn sao hiện tại, Real Madrid hoàn toàn có thể trở thành đội bóng đáng sợ nhất châu Âu mùa này. Nhưng nếu kết quả không tới đủ nhanh, đặc biệt sau khi vừa để vụt mất Rodri vào tay Barcelona, thì ngay cả dự án được kỳ vọng lớn nhất cũng có thể biến thành áp lực khủng khiếp nhất. Mùa giải còn chưa thực sự bắt đầu, nhưng bàn cờ quyền lực châu Âu đang xoay chuyển. Rodri cập bến Barcelona, Man City bước vào thời hậu Pep và phải tìm cách lấp khoảng trống lớn nhất tuyến giữa. Còn tại Madrid, Mourinho trở lại cùng áp lực phải chiến thắng ngay lập tức. Vậy theo bạn, đâu sẽ là thương vụ làm thay đổi cục diện châu Âu? Và đội bóng nào có nguy cơ phải hối hận nhất khi mùa giải khép lại? Hãy để lại dự đoán ở phần bình luận, bởi vài tháng nữa, chúng ta sẽ biết đâu là nước cờ thiên tài và đâu là sai lầm đắt giá nhất của mùa hè này.